Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Go. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ tiếp tục mang đến cho các bạn các trận đánh Go Battle League thuộc khuôn khổ giải Great League Remix Cup. Và các trận đánh này được thực hiện và gửi đến cho mình bởi trainer 88 Alex 26, chính là anh Alex Lee, một quản trị viên của nhóm Pokemon PvP Việt Nam. Và MVP team của anh ấy sử dụng ngày hôm nay đó sẽ là Cofagrigus Delic. Backline sẽ là sự hỗ trợ của Cabin và đặc biệt là Scrafty. Như các bạn đã biết, Scrafty trong mùa giải lần này đã được update move Thunderbolt và đây sẽ là một cover move cực kỳ ổn cho Pokemon này trong việc counter là các Pokemon hệ bay điển hình trong giải Great League Remix như là Mantine. Ngoài ra thì với việc đi mua Foul Play hoặc là Power Up Bench, bên cạnh đó thì những move này có thể giúp cho Pokemon này chống lại những Pokemon mang hệ thép như là Registeel, Berserker, thậm chí là những Pokemon mang hệ tiên và nhưng không đi mua hệ tiên như là Carbine, hệ tiên đá. Do đó, Pokemon này cũng sẽ trở thành một trong những hàng spicy để giúp cho các bạn leo rank tương đối ổn trong những ngày cuối cùng mà giải Great League Remix vẫn còn đang tiếp diễn. Cofagrigus Delic đây sẽ là một Pokemon cực kỳ trâu bò trong giải CB 1500 và với bộ move Shadow Ball và Dark Pulse thì đây sẽ là những nốt move khá là ổn để Cofagrigus có thể thi đấu và giành được league. Carbine thì là một Pokemon cực kỳ trâu bò như chúng ta đã biết và Pokemon này sẽ là một closer cực kỳ ổn nếu như chúng ta có thể phân phối siêu cực kỳ ổn. Chính xác hơn thì đây sẽ là một team mà các bạn có thể cân nhắc để sử dụng trong những ngày đến. Cụ thể các trận đánh PvP của chúng ta trong ngày hôm nay sẽ diễn ra như thế nào? Mình mời các bạn đi vào nội dung chính của ngày hôm nay. Trận đấu đầu tiên chúng ta có Cofagrigus Delic đối đầu với Shadow Gligar. Một neutral matchup, một league tương đối là cân bằng. Và việc chúng ta có win hay không thì sẽ phụ thuộc vào việc Alex có kho được đòn trick từ Pokemon hay không. Anh ấy đã không siêu rất chính xác đòn Aerial Ace và phản công lại với đòn Top Pose. Vì là Shadow Gligar nên một Shadow Ball gần như sẽ KO Pokemon này. Do đó đòn Top Pose đầu tiên đã lấy được siêu từ Gligar. Đây chắc chắn chỉ là đòn Aerial Ace và Alex đã down siêu đầu tiên để chặn được đòn này, giữ cho cô Pháp vẫn còn khỏe và tiếp tục phản công lại với một đòn Top Pose. Top Pose đã lấy được siêu cuối cùng của đối phương. Và trong heo rank này thì mình cho rằng Alex không cần phải siêu. Đối phương cũng đã chơi thông minh khi quyết định đánh đến sàn một tí. Và điều này sẽ khiến cho Alex gặp nhiều khó khăn hơn đôi chút. Bởi vì Carbine hoàn toàn có thể bị đánh super effective bởi đòn trick. Tuy nhiên đây là một Pokemon cực kỳ trâu bò và hoàn toàn có thể tranh được hai đòn trick. Đòn trick đầu tiên đi trúng đích và Gligar đã bị hạ gục bởi các đòn Rock Throw. Pokemon thứ hai của đối phương là Quagsire và đa phần như các bạn đã biết trong Great League Remix Cup lần này đó chính là Quagsire sẽ đi mua Aqua Tail thay vì Mud Bomb và đúng như điều đó ở backline sẽ có Mantine và đây sẽ là một miếng mùa ngon cho Scrafty với đòn Thunderpunch. Thunderpunch đã lấy được khoảng 60% HP từ Mantine và nếu như anh ấy siêu được đòn Aerial Ace này và thắng được CMB của Mantine thì Scrafty có thể closer game đấu này cho anh ấy. Thunderpunch thứ hai từ Scrafty đã đánh bại được Mantine và phần việc còn lại của Scrafty đó là quá đơn giản, chỉ việc tung thêm một đòn Thunderpunch nữa lên trên Quagsire là có thể giúp cho trainer Alex của chúng ta giành được chiến thắng. Tuy nhiên Quagsire đã kịp thời đạt được đến 2 mũ Aqua Tail và Aqua Tail thứ hai đã KO được Scrafty. Phần việc còn lại sẽ phụ thuộc vào Carbine và liệu Carbine có tank được một đòn Aqua Tail hay không. Carbine vẫn tank được đòn này và anh ấy đã dễ dàng Rock Throw farm down được Pokemon Quagsire và kết game. Game đấu thứ hai chúng ta có Ninetale Shadow Delic. Alex đã cố gắng farm và thả trên CMB của đòn Water Ball. Dĩ nhiên thì Ninetale sẽ win CMB khô phát bởi vì là một Pokemon có sức tấn công tương đối là cao ở giải Great League Remix Cup lần này. Alex đã chơi tốt khi quyết định bay đòn Top Pose đầu tiên lấy được siêu từ Ninetale và đòn Shadow Ball thứ hai cũng đã lấy được siêu cuối cùng của đối phương. Ninetale sẽ không có một matchup tốt khi đối đầu với Carbine, dẫu cho Pokemon này có rất nhiều năng lượng, tuy nhiên một hay hai đòn Water Ball là quá ít để có thể đe dọa được Carbine. Đòn Water Ball trúng đích nhưng không gây ra được quá nhiều tổn thương cho Carbine và Carbine bị farm ra bởi các đòn Rock Throw.
Pokemon thứ hai của đối phương là Defense from Deoxys. Với Deoxys thì mình cho rằng ở backline rất có thể là một fighter thứ hai, có thể là Poliwrath, hoặc cũng có thể là một Pokemon mang hệ bay như là Gligar. Thunderbolt không thể gây ra được quá nhiều tổn thương cho cabin, và ngay lập tức Alex đã swap sang Scrafty. Scrafty hoàn toàn có thể tank được một đòn Thunderbolt. Thunderbolt cũng không gây ra được quá nhiều tổn thương. Và ở backline đối phương cũng đã có một Pokemon hệ bay đúng như dự đoán, nhưng đó lại là Mantine thay vì Gligar. Mantine sẽ hoàn toàn bị hạ gục bởi hai đòn Thunderpunch. Và khi này Alex cần phải chơi tỉnh táo. Anh ấy đã quyết định không siêu đòn Aerial Ace và có thể cho cabin xuất trận và hoàn toàn farm down Mantine để có năng lượng thực hiện một đòn Moonblast lên trên Defense from Deoxys khi Pokemon này quay trở lại. Aerial Ace đã được shield bởi cabin và Deoxys quay trở lại. Một đòn Moonblast là thừa sức để KO Pokemon đang còn có HP này. Boom! Alex đã giành chiến thắng trong game đấu thứ hai của game. Game đấu thứ ba chúng ta có một Helix, đó chính là Obstagoon, và ngay lập tức Alex đã phải swap sang Scrafty và anh ấy đã gặp một hard swap khác, đó chính là Shadow Gligar. Gligar hoàn toàn có thể tank được một đòn Foul Play và có thể farm được rất nhiều năng lượng từ một đòn Aerial Ace để kết liễu Scrafty. Alex đã quyết định down shield để chặn đòn Aerial Ace và anh ấy quyết định bay shield đối phương bởi đòn Thunderpunch. Thunderpunch đã lấy được shield của Gligar và đối phương đã mắc sai lầm khi quyết định thả Chapel Aerial Ace ngay lập tức. Thay vì farm thêm một vài fast move nữa, điều này sẽ tạo điều kiện cho cô Phát quay trở lại và hoàn toàn farm down trước khi bị dính một đòn Dick. Đây có thể là Dick. Đúng vậy, đây là đòn Dick đến từ Gligar và cô Phát đã còn rất rất ít HP. Tuy nhiên điều này cũng không quan trọng bởi vì đối phương dù sao vẫn còn là Obstacle. Alex đã swap sang cabin và draw out được Pokemon backline của đối phương là Charlison. Trong các kèo có siêu cân bằng, và nếu như Charlie đi đòn Hex thay vì Purple Beam thì cabin cũng không phải là hoàn toàn yếu thế. Nhưng ở đâu đó Obstacle vẫn còn rất là khỏe mạnh. Nên đây sẽ là một game đấu cực kỳ khó khăn cho trainer Alex của chúng ta. Đòn Rock Slide đi trúng đích và Alex cần thêm một đòn Rock Slide trúng đích nữa để hạ gục được Charlie. Anh ấy đã quyết định swap ngược lại cô Phát và để dành năng lượng trên cabin. Double từ cô Phát đã lấy được shield cuối cùng của đối thủ. Tuy nhiên Obstacle vẫn còn rất là khỏe và một đòn Night Slash là thừa sức để KO được. Trong tình huống này thì Alex cũng không còn quá nhiều cửa chơi bởi vì dù đòn Moonblast KO được Obstacle, nhưng dù sao Charlie cũng còn rất nhiều năng lượng, nên nếu như anh ấy có thể vượt qua Obstacle cũng không thể hạ gục được Charlie. Đúng như vậy, Charlie đã kịp thời sạc đầy đủ và tung một đòn Surf, và Alex vẫn như mọi khi tiếp tục cắt đoạn mà anh ấy đã bại trận. Game đấu tiếp theo, chúng ta có Polito Shadow Delete. Đây sẽ là một matchup tương đối cân bằng, và đặc biệt là khi Polito của đối phương đi đòn Score thì đây sẽ là một matchup tương đối là rắc rối. Có vẻ như đối phương chọn đi đòn Score và có vẻ như là Score và Ice Beam hoặc là Earthquake. Alex đã đam một siêu chọn đòn Score thứ hai và hoàn toàn tham gia Pokemon này. Ngay lập tức anh ấy đã swap sang Scrafty, một quyết định tương đối là khó hiểu của Alex. Nếu như anh ấy chọn ở lại với Kofak hoặc là swap sang Cabin thì sẽ là lý tưởng hơn rất nhiều. Đòn Foul Play đến từ phía Scrafty không gây ra được quá nhiều tổn thương cho Galvantula bởi vì anh ấy đã bị debuff bởi đòn Lunge. Và sau khi sạc đầy năng lượng trên Galvantula, đối phương đã swap sang Pokemon cuối cùng của họ, đó chính là Gligar. Gligar khi có rất nhiều năng lượng thì đây sẽ là một rắc rối tương đối lớn cho Alex, bởi vì hai đòn Trick Shadow Dick đến từ Gligar là đủ để hạ gục được Cabin, và nhiệm vụ của Alex đó phải là tank được một đòn Trick, sau đó tung một đòn Rock Slide lấy được shield của Gligar và swap sang Kofax.
để có thể cố gắng đè được CMB của đối phương. Anh ấy đã làm rất tốt khi mà cô Park đã đè được CMB của Gliga. Tuy nhiên đối phương vẫn còn đó rất nhiều năng lượng trên Gliga. Một đòn trick cũng có thể gây ra được rất nhiều tổn thương. Đối phương đã quyết định swap ngược lại sang Gargantula. Và đây chính là đòn lunge. Đối phương đã mắc sai lầm. Nếu như đối phương tung một đòn distract thì sẽ đưa Cabin vào trong harem. Một đòn trick hoàn toàn có thể KO được Pokemon này. Và đó là lý do tại sao đối phương trong trận game đấu này đã thất bại. Alex đã làm tương đối tốt trong game đấu này. Good game. Game đấu tiếp theo, Alex đã có được boost league đầu tiên, đó chính là Deoxys. Đối phương ngay lập tức swap sang Registeel. Chúng ta đã có một câu trả lời tốt trong tình huống này, đó chính là Scrafty. Mặc dù không đi đòn Power Weapons, tuy nhiên đây sẽ là một matchup mà Registeel trong các điều kiện có shield sẽ giành được lợi thế cực lớn, bởi vì hai đòn Foul Play là thừa sức để KO được Registeel của đối phương. Alex đã mắc sai lầm khi quyết định undercharge một tí. Nếu như anh ấy chọn một siêu và hoàn toàn tung được hai đòn foul play thì đó sẽ là lý tưởng hơn rất nhiều. Khi Deoxys quay trở lại, Pokemon này đã call được đòn Thunder Punch đầu tiên và tiếp tục là một đòn foul play đi trúng đích. Ở backline, đối phương chỉ còn đó là Frostlass và đây sẽ là một miếng mồi ngon cho Cabin để Pokemon này giúp Alex close game đấu. Mọi việc đang diễn ra vô cùng thuận lợi cho Alex trong game đấu này, mặc dù anh ấy đánh có phần hơi bị lỗi một tí. Shadow Ball dễ dàng hạ gục được cô Phát. Và có lẽ như Alex sẽ chọn quay trở lại với Scrafty để giữ cho Frostlass tung ra thêm một đòn Avalanche để lấy đi năng lượng của Pokemon này. Avalanche đi trúng đích hạ gục được Scrafty và Cabin quay trở lại. Cabin xuất trận hoàn toàn Rockfall farm down được Frostlass. Deoxys trong điều kiện còn quá ít HP không thể gây ra được quá nhiều sát thương cho Cabin, dẫu cho đối phương tung được đến 2 hay 3 đòn Thunderbolt thì vẫn không đủ sức để hạ gục được Cabin. Cuối game, game tiếp theo chúng ta có một list tương đối khó chịu, đó chính là Swampert, là Normal Swampert. Normal Swampert sẽ là một Pokemon gây ra được rất nhiều khó khăn cho team này, bởi vì hai đòn Hydro Cannon sẽ KO được Cofagrigus. Tuy nhiên đối phương ngay lập tức đã swap sang Mantine sau khi đòn Hydro Cannon trúng đích, và điều này tạo điều kiện cho Cabin xuất trận hoàn toàn Rock Throw farm down Mantine, và gần như anh ấy sẽ có đầy đủ năng lượng để đánh lên trên của Swampert. Đây có vẻ như là đòn Water Ball thứ hai, điều này bắt buộc Alex phải tung một đòn Rock Slide để có thể KO được Mantine trước khi Pokemon này đạt được một sạc move thứ ba. Rock Slide hạ gục được Mantine và Swampert quay trở lại. Alex quyết định tung đòn Rock Slide ngay lập tức lên trên Swampert, và Rock Slide đã lấy được shield đầu tiên. Đối phương đã có một quyết định sai lầm khi shield đòn Rock Slide, bởi vì đòn Shadow Ball từ cô Phát là nguy hiểm hơn rất nhiều. Alex ngay lập tức swap sang Scrafty và đối phương ở backline có đó chính là Mandibus. Đây sẽ là một matchup tương đối cân bằng, bởi vì các đòn Thunder Punch từ Scrafty hay là Aerial Ace từ Mandibus đều đánh super effective lên đối phương lẫn nhau. Đối phương có vẻ như đã bị lag một tí, và dù vậy thì đối phương cũng phải có đến 3 đòn Aerial Ace để hạ gục được Scrafty. Trong khi Scrafty sau khi hai đòn Thunder Punch đi trúng đích hoàn toàn có thể farm down được Mandibus. Airways thứ hai đi trúng đích, và Alex đã quyết định swap ngược lại sang Cabin và catch được đòn Hydro Cannon của Swampert. Anh ấy đang chơi cực kỳ hay trong game đấu này. Có lẽ như là cô Phát quay trở lại, đúng như vậy, cô Phát quay trở lại và tung một đòn Dark Pulse lên trên Swampert. Dark Pulse đi trúng đích và Swampert vẫn còn tương đối là khỏe. Có vẻ như đây sẽ là một đòn Hydro Cannon. Đúng như vậy, Hydro Cannon KO được cô Phát. Anh ấy bắt buộc phải down shield để bảo vệ cho Scrafty, và nếu như Mandibus của đối phương có sẵn một đòn Aerial Ace thì Alex của chúng ta sẽ thất bại.
nhưng không hiểu lý do vì sao đối phương lại không shield trong tình huống này, cũng rất khó hiểu. Game đấu tiếp theo, chúng ta có Deoxys Delete, lại là một Woodlick, và đối phương chỉ có một size swap, đó chính là Dunspark, là một miếng ngồi ngon cho Scrafty. Scrafty đã quyết định đao shield đầu tiên để chặn đòn Drill Run. Theo như mình nghĩ thì trong tình huống này Alex không cần phải shield bất cứ đòn nào từ Dunspark, bởi vì Pokemon này cần phải có đến 3 sạc mua mới có thể hạ gục được Scrafty, và Scrafty hoàn toàn có thể farm đến 100% năng lượng từ một đòn Thunder Punch để hạ gục được Dunspark. Deoxys quay trở lại sau khi Dunspark bị hạ gục và Foul Play đi trúng đích. Tiếp tục đòn Foul Play thứ hai đến từ phía Scrafty, và đòn Foul Play đã lấy được shield đầu tiên của đối thủ. Đây chắc chắn là Psycho Boost, và với một Pokemon tương đối tròn như là cô Phát thì anh ấy không cần phải shield. Ở backline, đối phương cũng là một miếng mồi ngon khác cho Carbine, đó chính là Aurorus. Aurorus dẫu cho đi đòn Meteor Beam cực kỳ mạnh, tuy nhiên các đòn Rock Throw đến từ phía Carbine sẽ đánh super effective Pokemon này, bởi vì Aurorus vẫn còn mang hệ băng. Và Alex đã chơi không ăn quyết định CMB đối phương ở đòn sạc move thứ hai để dụ cho Aurorus thả toàn bộ các năng lượng mà Pokemon này đã tích trữ. Đồng thời, Carbine sẽ có một phần việc nhẹ nhàng hơn khi không phải dính một đòn Meteor Beam đến từ phía Aurorus. Deoxys cũng còn quá HP và đối phương đã phải chấp nhận bỏ cuộc. Good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Shadow Alola Ninetale một lần nữa. Và có lẽ giống như bài trước, Alex của chúng ta tiếp tục CMB đối phương ở đòn Weather Ball, và anh ấy đã đao shield đầu tiên để chặn đòn Weather Ball. Dark Pulse đến từ cô Pháp, và lần này đối phương đã chơi tỉnh táo khi quyết định không shield đòn này. Alex quyết định farm đến 5 fast move nữa và sau đó thả đòn Dark Pulse thứ hai để hạ gục được Ninetale. Đối phương ở backline có Ferrothorn, và Ferrothorn sẽ là một core breaker đối với Carbine. Chúng ta cần phải thấy rằng Alex đang gặp may mắn khi anh ấy vẫn còn Scrafty. Scrafty hoàn toàn có thể trang được một đòn Power Whip. Tuy nhiên, backline của đối phương vẫn còn đó một Poliwrath quá khỏe, và chỉ cần một đòn score đi trúng đích từ Shadow Poliwrath thì trainer đối thủ hoàn toàn có thể farm trao được Carbine và sau đó là cả Scrafty nữa. Đây là đòn score thứ hai và Carbine đã vào trong hell rank mà Poliwrath hoàn toàn có thể counter farm trao. Alex quyết định thả một đòn Rock Slide đã lấy được siêu cuối cùng của Poli. Đây là CMB với đòn Ice Wing, và mình cho rằng đòn Ice Wing cũng gần như đã take out được Scrafty đem về chiến thắng để cho đối phương. Good game. Game đấu tiếp theo lại là một Wood League, đó là Deoxys, và lần này đối phương đã có một câu trả lời khác, đó chính là cô Pháp Rigas. Alex lại quyết định swap sang Carbine thay vì Scrafty để catch đòn Shadow Ball. Trong tình huống này thì mình nghĩ rằng Scrafty sẽ là một lựa chọn tốt hơn, bởi vì nếu như Carbine bị trúng đến hai đòn Shadow Ball thì đối phương hoàn toàn có thể lựa chọn một shield và hoàn toàn farm down được Carbine. Đòn Rock Slide đã KO được cô Pháp, đối phương đã chấp nhận từ bỏ Switch và quyết định quay trở lại với Deoxys để có thể farm Carbine lấy năng lượng dẫn trước. Dù sao, Alex cũng đã kịp thời đạt được một đòn Rock Slide, và Rock Slide cũng gây ra được khá khá damage lên trên Deoxys, đưa Pokemon này vào Hell Rank mà một đòn Shadow Ball có thể KO được. Alex quay trở lại với cột phát và quyết định tung đòn Dark Pulse thay vì Shadow Ball. Đây chắc chắn là đòn Psycho Boost. Đúng như vậy, Alex đã không siêu cho cô Pháp. Và đây là đòn Psycho Boost thứ hai, và giờ đây Alex lại tiếp tục không siêu đòn Psycho Boost. Đối phương đã quyết định swap sang Pokemon cuối cùng của họ, đó chính là Registeel, và bắt buộc họ phải đầu hàng, bởi vì
vẫn còn đó một Scrappy đầy máu. Dường như chúng ta vẫn còn một trận đấu nữa, đó chính là game đấu cuối cùng của ngày hôm nay. Scrappy, xin lỗi các bạn, cô Fabregas đối đầu với Deoxys. Lần này đối phương đã chọn ở lại và tung một đòn Succubus sau đó swap sang Freedom. Cũng tương đối là khó hiểu cho Alex khi anh ấy quyết định swap Cabin vào để đấu trực diện với Freedom thay vì Scrappy. Nếu như anh ấy swap Scrappy vào thì đây sẽ là một matchup mà Scrappy hoàn toàn thống trị. Và với việc Freedom của đối phương đi đòn Trailblade thì đây sẽ là một Nightmare dành cho Cabin. Đối phương đã siêu được đòn Moonblast và hoàn toàn có thể tung thêm một đòn Trailblade nữa để hạ gục Cabin. Ngoài ra, Raiden của đối phương đã tích trữ được rất nhiều năng lượng. Đòn Trailblade hạ gục được Cabin một cách dễ dàng. Và attack của Raiden bây giờ đã tăng lên, không tưởng đã tăng lên được đến 3 bậc. Giờ đây một Body Slam cũng sẽ gần như lấy được 40 đến 45% HP của Scratty. Đúng như vậy là lấy được đến 50% HP của Scratty. Vậy chỉ một Body Slam nữa từ Raiden sẽ hạ gục được Scratty nên Alex đã bắt buộc phải down shield. Đối phương quay trở lại với Deoxys cũng tương đối là khó hiểu khi không quyết định chọn ở lại với Raiden. Và đòn Shadow từ cô Phát vẫn chưa thể KO được Deoxys. Đối phương kịp thời tung thêm một đòn Psycho Boost để hạ HP của cô Phát xuống còn rất thấp. Raiden quay trở lại. Cô Pháp có kịp thời sạc được thêm một đòn Dark Wolf để hạ gục được Pokemon này. Ở backline, đối phương vẫn còn đó Dark Wolf. Và mình cho rằng đối phương đã mắc sai lầm khi quyết định thả đòn Sharkmo Body Slam ngay lập tức. Mình đang tương đối là lag trong những ngày này. Dù gì Scratty cũng đã trong Hellray mà một đòn Wild Charge có thể KO được. Nếu như ở đầu trận Alex swap sang Scrappy thay vì Cabin thì chắc chắn trong game đấu này anh ấy đã giành được chiến thắng. Vâng, như vậy là các trận đánh của chúng ta trong ngày hôm nay đã kết thúc. Xin cảm ơn trainer 88 Alex 26 anh Alex Lee đã gửi đến cho chúng ta những trận đấu PvP thật tuyệt vời ở giải Great League Remix. Hy vọng rằng một team với cô phát Delete backline gồm có Scrappy và Cabin sẽ giúp cho các bạn leo rank tốt trong những ngày cuối cùng của giải Great League Remix. Nếu như các bạn thấy video của mình là hay và hữu ích, mong rằng các bạn sẽ để lại cho mình một like, một comment, một subscribe, đồng thời share các video của kênh Thunder Storm Go rộng rãi hơn. Trong những ngày sắp đến thì mình sẽ tiếp tục làm ra những video với chất lượng cao hơn và gửi đến cho các bạn. Chào tạm biệt tất cả các bạn.